theo chương trình, xin phép được trân trọng kính mời tất cả quý vị cùng đến với ca khúc Mẹ yêu con, sáng tác Nguyễn Văn Tý, qua phần dự thi của thí sinh Đinh Thị Luy, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Bảo Anh, hội viên Hội Văn hóa Doanh nhân Hải Phòng thể hiện. Trân trọng kính mời tất cả quý vị cùng thưởng thức.